Chào mừng bạn đến với bản tổng hợp những tình huống nguy hiểm khi vận hành xe tải và máy móc hạng nặng. Những hình ảnh này là lời nhắc nhở rõ ràng, chỉ một sai sót trong thao tác hay đánh giá địa hình cũng có thể dẫn đến tai nạn nghiêm trọng. Hãy cùng xem và rút ra những kinh nghiệm an toàn mà bất kỳ tài xế hay người vận hành nào cũng cần phải biết. Chiếc xe lao đến khúc qua với tốc độ quá nhanh, chỉ một giây mất kiểm soát, trọng tâm lệch hẳn sang một bên và chiếc xe bất ngờ lật nhào. Pha xử lý vội vàng khiến tình huống trở nên nguy hiểm hơn rất nhiều. Đây là bài học rõ ràng, luôn giảm tốc trước khi vào qua, chỉ một sai lầm nhỏ cũng đủ gây tai nạn nghiêm trọng. Tình huống nguy hiểm này còn đáng lo hơn cả những lần tôi từng chứng kiến tai nạn ngoài thực tế. Hãy nhìn những chiếc đầu kéo 18 bánh đang cố gắng xoay sở trong điều kiện mà trọng lực gần như chống lại chúng. Chỉ một thao tác sai, cả khối thép nặng hàng chục tấn có thể mất thăng bằng và gây hỗn loạn trên đường cao tốc. Đây không còn là trò đùa, mà là rủi ro luôn rình rập với mọi tài xế. Cách những người này xử lý công việc, chúng ta có thể thấy rõ sự thiếu an toàn trong từng thao tác. Sự chủ quan và vụng về ở môi trường làm việc nặng nhọc không chỉ gây chậm tiến độ, mà còn đe dọa tính mạng của chính họ và những người xung quanh. Chỉ một động tác sai cũng có thể biến một ngày làm việc bình thường thành một tai nạn nghiêm trọng. Đây không phải chuyện để cười, mà là lời nhắc nhở, luôn tuân thủ quy trình an toàn và đừng xem nhẹ rủi ro. Có lẽ họ nghĩ mọi thứ vẫn ổn và cứ tiếp tục làm cho xong, nhưng sự chủ quan như vậy mới thật sự đáng lo. Một lời trấn an qua loa không thể thay thế cho việc kiểm tra an toàn. Khi làm việc với máy móc hoặc trong môi trường nguy hiểm, chỉ cần một người bỏ qua quy trình, cả nhóm đều phải trả giá. Những chiếc xe tải hạng nặng này đã hoàn toàn mắc kẹt sau khi cố đi qua một khu vực đất mềm ướt như bùn lầy. Có thể tài xế đã đánh giá sai địa hình sau cơn mưa lớn, khiến hàng chục tấn trọng tải nhanh chóng chìm xuống lớp bùn sâu. Khi phương tiện nặng mất lực bám, nó chẳng khác nào đang cày đất, không thể nhúc nhích. Đây là hậu quả rõ ràng của việc thiếu khảo sát địa hình và không chuẩn bị phương án an toàn trước khi di chuyển qua khu vực nguy hiểm. Người lái xe tỏ ra vô cùng khó chịu khi phát hiện hành xáo của mình đang bị camera ghi lại. Những phản ứng bức xúc như vậy thường xảy ra khi sai phạm bị phơi bày, nhưng camera chính là bằng chứng quan trọng giúp làm rõ trách nhiệm sau mỗi sự cố. Việc giám sát bằng thiết bị ghi hình không nhằm làm phiền ai, mà để bảo vệ an toàn cho tất cả mọi người trên đường. Chiếc xe tải đấu bằng này hoàn toàn mất kiểm soát khi trượt trên mặt đường ướt. Trọng lượng lớn khiến nó lao ngang như bị kéo đi mà không thể phanh kịp. Trong tình huống đó, thêm bao nhiêu mã lực cũng không có ích, vì lực bám đã gần như bằng không. Đây là lý do các tài xế phải giảm tốc và giữ khoảng cách an toàn khi mặt đường trơn trượt. Một chiếc xe tải lớn lật trên bức tường toa xe kênh băng giá. Chiếc xe tải hạng nặng này đã trượt dài trên mặt đường phủ băng và bị lật nghiêng sang một bên. Có thể tài xế đã đánh giá sai độ trơn trượt. Khi mặt đường đóng băng, mọi thao tác đánh lái hay phanh gấp đều trở nên vô hiệu, khiến hàng chục tấn hàng hóa mất cân bằng và đổ ập xuống. Đây là lời nhắc nhở rõ ràng, di chuyển trên đường băng giá đòi hỏi phải kiểm soát tốc độ chặt chẽ hơn bao giờ hết. Một cuộc phá rỡ công trình quy mô lớn chuẩn bị diễn ra. Toàn bộ tòa nhà cao hàng chục mét sẽ được hạ xuống chỉ trong vài giây nhờ hệ thống kiểm soát nổ chính xác. Những kỹ thuật này được thực hiện bởi đội chuyên trách, tuân thủ quy trình an toàn nghiêm ngặt để tránh gây hư hại cho các khu vực xung quanh. Đây là ví dụ rõ ràng cho thấy việc xử lý các công trình cũ phải được thực hiện chuyên nghiệp, tính toán kỹ lưỡng và tuyệt đối không thể làm tùy tiện. Có thể thấy rõ ràng những người vận hành thiết bị hạng nặng ở đây cần được đào tạo lại về quy trình an toàn. Chiếc xe ủi đã mất thăng bằng và lật nghiêng chỉ vì thao tác sai, trong khi chiếc cần cầu phía sau cũng trao đảo nguy hiểm. Chỉ một sai lầm nhỏ với máy móc nặng hàng tấn có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Việc tuân thủ đúng kỹ thuật vận hành là điều bắt buộc, không thể xem nhẹ. Một chiếc xe tải hạng nặng đang chắn ngang tuyến đường A28 gần Seoul sau sự cố bất ngờ khiến nó không thể tiếp tục di chuyển. Với trọng lượng lên đến hàng chục tấn, công tác kéo và di rời phương tiện sẽ đòi hỏi thiết bị chuyên dụng cùng đội ngũ cứu hộ có kinh nghiệm. Đây là tình huống cần xử lý cẩn thận, vì chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể gây nguy hiểm cho các phương tiện đang lưu thông. Những người mới vào nghề đang cố gắng điều khiển chiếc xe tải nặng hơn 40 tấn, nhưng rõ ràng kinh nghiệm còn quá ít để xử lý tình huống phức tạp này. Mỗi thao tác thiếu chính xác đều khiến công việc trở nên hỗn loạn, thậm chí có nguy cơ gây tai nạn. Đây không chỉ là một pha xử lý kém, mà là lời cảnh báo về việc đào tạo an toàn bắt buộc đối với những người vận hành phương tiện hạng nặng. Những thao tác vận hành máy xúc và máy ủi này thật sự khiến người xem phải lo lắng. Không rõ quy trình đào tạo đã được thực hiện ra sao, nhưng việc một chiếc xe tải 20 tấn lật nghiêng như món đồ chơi cho thấy sự thiếu kiểm soát nghiêm trọng. Những thiết bị nặng hàng chục tấn đòi hỏi tay nghề vững chắc và sự tuân thủ tuyệt đối các quy tắc an toàn. Mỗi chuyển động sai đều có thể gây thiệt hại lớn và đặt tính mạng con người vào nguy hiểm.
Chiếc máy ủi hạng nặng cắt đi tá ema này có thể dễ dàng nghiền nát lớp đá cứng như thể chỉ là vật liệu mềm. Với khối lượng khổng lồ và lực tác động mạnh, việc vận hành nó đòi hỏi kỹ năng chính xác tuyệt đối. Dù thiết bị mạnh mẽ đến đâu, chỉ một thao tác sai cũng có thể gây hư hỏng công trình hoặc tạo ra nguy hiểm cho những người làm việc xung quanh. Đây là minh chứng rõ ràng rằng sức mạnh của máy móc phải luôn đi kèm với trách nhiệm và quy trình an toàn nghiêm ngặt. Một chiếc đầu kéo hạng nặng bất ngờ bị lật ngay bên cạnh. Kích thước lớn như cả một phòng nhỏ khiến tình huống trở nên vô cùng nguy hiểm. Có thể tài xế đã mất kiểm soát khi ông qua hoặc không điều chỉnh tốc độ đúng cách. Thật may mắn khi không có phương tiện nào ở sát bên vào thời điểm đó. Mong rằng người lái xe không bị thương, bởi chỉ một sai sót nhỏ cũng có thể biến chuyến chạy xe buổi sáng thành một sự cố nghiêm trọng. Động cơ bắt đầu mất ổn định và chiếc xe nghiêng nguy hiểm, không thể tiếp tục đứng gần. Đây là thời điểm phải rời khỏi khu vực ngay lập tức. Khi thiết bị nặng có nguy cơ đổ, việc giữ khoảng cách là quy tắc an toàn bắt buộc để tránh thương vong. Pha điều khiển xe tải hạng nặng này thật sự đầy rủi ro. Chiếc đầu kéo 18 bánh xích va vào lan can chỉ vì một sai sót nhỏ trong góc đánh lái. Việc điều khiển phương tiện nặng hơn 80.000 pôn đòi hỏi sự tập trung tuyệt đối, vì chỉ một sai lệch vài cm cũng có thể dẫn đến tai nạn nghiêm trọng. Chỉ cần quan sát thôi cũng đủ khiến người xem cảm thấy căng thẳng. Hôm nay, chúng ta có mặt tại Port Adelaide, nơi những xe tải siêu trường đặc trưng của Úc đang di chuyển trên tuyến đường này. Nhiều chiếc dài tới hơn 18 mét, thậm chí vượt quá chiều dài của một chiếc xe cắm trại lớn. Đây được gọi là dốt trên đến những đoàn xe kéo dài hơn cả một sân bóng, vận chuyển hàng hóa nặng trên quãng đường xa. Khi gặp chúng trên đường, các phương tiện khác phải giữ khoảng cách an toàn và tuyệt đối không cố vượt đầu. Đó là một cảnh tượng đặc trưng của giao thông Úc, nhưng luôn đi kèm với những yêu cầu an toàn nghiêm ngặt. Thật khó hiểu khi chứng kiến cách các thiết bị hạng nặng này được vận hành. Chiếc máy xúc đã mất thăng bằng và lật nghiêng chỉ vì một thao tác sai, trong khi tài xế chiếc xe ben lại cố gắng lùi vào một khoảng trống quá nhỏ so với kích thước của phương tiện. Những sai lầm như vậy thể hiện rõ sự thiếu kinh nghiệm và nguy cơ tai nạn nghiêm trọng tại công trường. Với máy móc nặng hàng tấn, việc coi nhẹ kỹ thuật vận hành là điều không thể chấp nhận. Một chiếc đầu kéo 18 bánh đã bị lật khi đi qua vòng xoay qua châu Borjasi, có thể do tài xế vào qua với tốc độ quá cao và mất kiểm soát trọng tâm. Sự cố này khiến tuyến đường bị ùn tắc nghiêm trọng, các phương tiện phải di chuyển chậm và chờ lực lượng cứu hộ xử lý. Hy vọng tài xế không bị thương, vì chỉ một quyết định vội vàng khi vào vòng xoay cũng đủ biến tình huống bình thường thành một vụ tai nạn nguy hiểm. Một chiếc xe đã lao qua giao lộ mà không hề chú ý đến biển báo dừng, chỉ cách điểm va chạm vài mét. Đây là tình huống có thể dẫn đến tai nạn nghiêm trọng chỉ trong tích tắc, nhưng may mắn là không có phương tiện nào đi tới đúng lúc. Dù không xảy ra va chạm, sự việc này nhắc nhở chúng ta rằng chỉ cần bỏ qua một tín hiệu giao thông nhỏ cũng đủ đẩy tất cả vào nguy hiểm. Con đường phía trước đang kẹt cứng, các phương tiện chen lấn và cố len qua nhau một cách nguy hiểm. Biển báo cũng khó nhìn vì xe cộ che khuất, khiến việc di chuyển càng thêm hỗn loạn. Trong tình huống này, điều quan trọng nhất là giữ khoảng cách, đi chậm và tuân thủ làn đường để tránh những va chạm đáng tiếc giữa dòng người và phương tiện đông đúc. Chiếc xe chở gỗ khổng lồ này cao tới gần 5 mét và đang phải leo dốc với tải trọng cực nặng. Người lái xe phải điều khiển rất chính xác để giữ cân bằng, bởi chỉ một cú đánh lái sai, hàng tấn gỗ phía sau có thể mất ổn định và gây tai nạn nghiêm trọng. Điều khiển phương tiện cỡ lớn trên địa hình dốc đòi hỏi kỹ năng vững chắc và kinh nghiệm lâu năm, không thể coi thường. Chiếc xe đầu kéo khổng lồ này đang vượt qua đoạn dốc gần như dựng đứng với tải trọng lớn phía sau. Với phần giơ đến móc dài và chiều cao lên tới khoảng 4 mét, việc giữ cân bằng và kiểm soát tốc độ là vô cùng quan trọng. Chỉ cần một thao tác sai, trọng lượng hàng chục tấn có thể khiến phương tiện trượt, lật hỏng mất kiểm soát ngay lập tức. Điều khiển loại phương tiện này đòi hỏi kỹ năng chắc chắn và sự chuẩn bị cẩn thận trước mỗi hành trình. Chiếc bán tải này đã hoàn toàn sa lầy trong lớp bùn dày sau cơn mưa. Dù lốp lớn tới hơn 35 inch, chúng vẫn không thể tạo đủ lực bám để thoát khỏi nền đất trơn trượt. Khi xe bị kẹt sâu trong bùn, càng tăng ga càng khiến bánh xe quay trơn và lún sâu hơn. Đây là lý do các tài xế cần đánh giá địa hình kỹ lưỡng trước khi đi vào khu vực đất mềm, đặc biệt là sau mưa lớn, để tránh rơi vào tình huống khó cứu hộ. Chiếc bán tải cỡ lớn này đã bị mắc kẹt hoàn toàn trên đoạn đường nghiêng đầy bùn sau cơn mưa. Bánh xe quay mạnh khiến bùn bắn tung lên rất cao nhưng vẫn không tạo được lực bám. Trong những tình huống như vậy, tiếp tục tăng ga chỉ khiến xe lún sâu hơn và khó cứu hộ hơn.
Tài xế cần dừng lại ngay, đánh giá lại địa hình và gọi hỗ trợ chuyên dụng để tránh làm hư hỏng phương tiện hoặc gây nguy hiểm cho chính mình. Chiếc xe tải chở cát phục vụ khai thác đã bị sa lầy nghiêm trọng, bánh xe chìm sâu gần nửa mét trong lớp bùn đặc. Khi trọng tải lớn bị kẹt trên nền đất mềm, mọi nỗ lực tăng ga đều trở nên vô ích và còn có thể gây hư hỏng hệ thống truyền động. Trong trường hợp này, tài xế phải dừng lại và chờ xe cứu hộ chuyên dụng thay vì cố gắng thoát ra. Đây chắc chắn sẽ là một bài học khó quên khi làm việc trong điều kiện địa hình ẩm ướt. Những sự cố vừa rồi cho thấy kỹ năng và sự cẩn trọng luôn quan trọng hơn sức mạnh của máy móc. Hãy lái xe và vận hành thiết bị đúng quy trình để bảo vệ bản thân và những người xung quanh. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Đừng quên ưu tiên an toàn trước mọi hành trình.